Người Ý có thể cực kỳ thoải mái trong nhiều chuyện nhưng lại khá nguyên tắc khi nói tới cà phê. Một trong những quy tắc nổi tiếng nhất của họ gần như là không uống cappuccino sau khoảng 11 giờ sáng. Điều này khiến rất nhiều người nước ngoài ngạc nhiên. Bởi ở Việt Nam, chúng ta có thể uống cà phê vào bất kỳ thời điểm nào trong ngày. Sáng uống được, chiều uống được, thậm chí tối muộn thích vẫn ngồi uống được cà phê và trò chuyện cho đến tận khuya. Thế nhưng ở Ý, chỉ cần gọi một ly cappuccino lúc 2 hoặc 3 giờ chiều, nhân viên phục vụ gần như có thể đoán ngay bạn là khách du lịch. Điều thú vị là không ai cấm bạn làm điều này. Không có một luật nào quy định người dân không được uống cappuccino sau 11 giờ sáng. Các quán cà phê vẫn bán bình thường, người phục vụ thì vẫn vui vẻ nhận đơn. Tuy nhiên, trong mắt phần lớn người Ý, việc uống cappuccino vào buổi chiều giống như ăn một bữa cơm đầy đủ vào lúc 6 giờ sáng ở Việt Nam. Không phải là sai, nhưng nó không phù hợp với thói quen họ đã duy trì suốt nhiều thế hệ. Đằng sau quy tắc tưởng như đơn giản này lại là một câu chuyện dài liên quan đến lịch sử, văn hóa, thói quen ăn uống và cách người Ý nhìn nhận về cà phê. Muốn hiểu nước Ý đôi khi không cần bắt đầu từ đấu trường La Mã cổ đại, từ những danh họa nổi tiếng hay những chiếc siêu xe Ferrari. Chỉ cần nhìn vào cách họ uống cà phê là đã có thể hiểu được rất nhiều điều về con người nơi đây. Đối với người Ý, cappuccino thuộc về bữa sáng. Nguyên nhân đầu tiên và cũng là nguyên nhân dễ hiểu nhất nằm ở cách người Ý định nghĩa cappuccino. Đối với phần lớn thế giới, cappuccino đơn giản là một loại cà phê. Nhưng đối với người Ý, nó gần giống như một phần của bữa sáng hơn là một loại đồ uống bình thường. Một ly cappuccino truyền thống trong đó sẽ có sữa nóng và lớp bọt sữa dày ở phía trên. Nếu nhìn kỹ, lượng sữa thường chiếm một phần lớn dung tích của ly. Chính vì chứa nhiều sữa nên cappuccino được xem là thức uống cung cấp năng lượng cho đầu ngày. Buổi sáng tại Ý thường diễn ra rất nhanh. Nhiều người bước vào quán cà phê gần nhà, gọi một chiếc bánh, loại bánh tương tự bánh sừng bò, rồi uống kèm một ly cappuccino. Toàn bộ bữa sáng có khi chỉ kéo dài vài phút trước khi họ đi làm. Đó là thói quen đã tồn tại từ rất lâu và gần như trở thành một phần trong nhịp sống hàng ngày. Bởi vậy, khi đồng hồ chỉ sang buổi trưa, người Ý cảm thấy cappuccino đã hoàn thành vai trò của mình. Trong suy nghĩ của họ, thức uống này thuộc về buổi sáng. Nó giống như món ăn mở đầu cho một ngày mới. Khi ngày đã trôi qua được nửa chặng đường, họ sẽ chuyển sang những loại cà phê khác phù hợp hơn. Đây không phải là quy tắc được viết trong sách vở, mà là một cách cảm nhận văn hóa đã ăn sâu vào đời sống của người dân nước Ý. Từ câu chuyện bữa sáng, chúng ta cùng đi đến lý do thứ hai, cũng là lý do quan trọng nhất. Người Ý rất coi trọng việc tiêu hóa thức ăn. Đây là quốc gia nổi tiếng với pizza, pasta, phô mai, thịt nguội, rượu vang và vô số những món ăn truyền thống khác. Đối với họ, một bữa ăn không đơn thuần là để no bụng mà còn là một trải nghiệm văn hóa. Trong nhiều thế hệ, người Ý hình thành quan niệm rằng sau khi ăn một bữa chính thì không nên uống quá nhiều sữa. Họ cho rằng điều đó sẽ khiến bụng nặng nề hơn và quá trình tiêu hóa trở nên chậm chạp hơn. Vì cappuccino chứa lượng sữa khá lớn nên nhiều người tránh uống nó sau bữa trưa hoặc bữa tối. Hãy tưởng tượng bạn vừa ăn xong một chiếc pizza cỡ lớn hoặc một đĩa pasta đầy ắp sốt kem. Sau đó lại tiếp tục uống thêm một ly cappuccino lớn chứa nhiều sữa. Trong suy nghĩ của nhiều người Ý, đây là sự kết hợp không hợp lý. Thay vào đó, họ thích kết thúc bữa ăn bằng một ly espresso nhỏ gọn. Espresso không có sữa, uống nhanh và tạo cảm giác nhẹ nhàng hơn. Điều đáng chú ý không phải là tất cả các chuyên gia dinh dưỡng đều đồng ý với quan niệm này. Tuy nhiên, văn hóa đôi khi không vận hành theo logic khoa học. Một thói quen được duy trì hàng trăm năm sẽ trở thành truyền thống, và truyền thống thường có sức sống rất mạnh, kể cả khi hoàn cảnh xã hội đã thay đổi. Nhiều người nước ngoài thì nghĩ rằng cappuccino là biểu tượng cà phê ở Ý. Điều này không sai, nhưng cũng chưa hoàn toàn đúng. Thực tế, espresso mới là loại cà phê được người Ý yêu thích nhất. Nếu cappuccino là ngôi sao nổi tiếng với khách du lịch, thì espresso mới là vị vua đang cai trị thế giới cà phê của nước Ý. Một điều khiến nhiều du khách bất ngờ đó là ly espresso truyền thống cực kỳ nhỏ, thông thường chỉ khoảng 20 cho đến 30 ml. Nhiều người Việt nhìn thấy chiếc tách espresso lần đầu còn đùa rằng chỉ đủ một ngụm mà thôi. Nhưng chính sự nhỏ gọn ấy lại là điều khiến người Ý rất thích. Họ không có thói quen ngồi hàng giờ với một cốc cà phê khổng lồ. Họ thường bước vào quán, đứng ngay tại quầy, gọi một ly espresso, uống trong chưa đầy 1 phút rồi tiếp tục công việc. Một ngày họ có thể uống nhiều lần như vậy. Cà phê đối với họ giống như một lần tiếp năng lượng thay vì một buổi thư giãn kéo dài như người Việt Nam. Sau bữa trưa, espresso gần như là lựa chọn mặc định. Nó giúp kết thúc bữa ăn một cách gọn gàng, phù hợp với nhịp sống nhanh của Ý và quan trọng hơn, phù hợp với quan niệm văn hóa về tiêu hóa và thói quen ăn uống. Chính vì thế mà khi buổi sáng kết thúc, cappuccino sẽ nhường chỗ cho espresso. Để hiểu sâu hơn nữa về thói quen uống cà phê này của người Ý, chúng ta cần quay ngược thời gian. Ngày nay, sữa là thứ mua rất dễ, chỉ cần bước vào siêu thị là có vô số lựa chọn khác nhau. Nhưng cách đây hàng trăm năm, sữa không phải là thứ đồ uống phổ biến như bây giờ. Ở nhiều vùng của nước Ý, sữa từng là nguồn dinh dưỡng có giá trị.
Các gia đình thường dành sữa cho trẻ con hoặc cho bữa sáng. Người lao động cần năng lượng để bắt đầu ngày mới nên họ sử dụng sữa vào đầu ngày thay vì các thời điểm khác. Sau bữa sáng, lượng sữa còn lại không nhiều, vì thế cà phê đen trở thành lựa chọn phổ biến trong phần còn lại. Qua thời gian, thói quen ấy dần ăn sâu vào văn hóa. Nhiều thế hệ lớn lên với suy nghĩ rằng cappuccino là đồ uống buổi sáng, còn espresso là đồ uống dành cho phần còn lại của ngày. Đây là hiện tượng rất phổ biến trong lịch sử nhân loại. Có những tập quán ban đầu được tạo ra vì điều kiện kinh tế hoặc hoàn cảnh xã hội. Sau đó hoàn cảnh có thay đổi thì tập quán vẫn tiếp tục tồn tại. Quy tắc cappuccino sau 11 giờ sáng không được dùng là một ví dụ điển hình. Câu chuyện cappuccino thực ra chỉ là một phần rất nhỏ trong thế giới của người Ý. Người Ý nổi tiếng là những con người cực kỳ tôn trọng truyền thống ăn uống. Họ có rất nhiều quy tắc mà khách du lịch đôi khi cảm thấy khó hiểu. Ví dụ, nhiều đầu bếp Ý không thích việc cho phô mai lên các món hải sản. Trong suy nghĩ của họ, phô mai có thể làm mất đi hương vị tự nhiên của cá và hải sản. Hay như việc mỗi loại pasta thường được kết hợp với một loại sốt riêng. Nếu trộn lẫn tùy tiện, người Ý sẽ cảm thấy không quen. Đó không phải là sự bảo thủ mà là niềm tự hào về văn hóa ẩm thực. Người Ý tin rằng các công thức truyền thống vẫn tồn tại hàng trăm năm đều có lý do riêng của nó. Và vì thế họ rất tôn trọng những quy tắc đã được truyền từ đời này sang đời khác. Trong bối cảnh đó, việc không uống cappuccino sau 11 giờ sáng cũng trở thành một phần của bản sắc văn hóa. Nó phản ánh cách người Ý nhìn nhận đồ ăn thức uống như một hệ thống hài hòa, chứ không phải là những món riêng lẻ. Vậy, bây giờ họ có bao giờ thực sự uống cappuccino vào buổi chiều hay không? Câu trả lời là không. Ngày nay vẫn có những người Ý uống cappuccino sau buổi trưa, đặc biệt là giới trẻ ở những thành phố lớn. Tuy vậy, con số này không phải là quá nhiều. Thói quen truyền thống uống trước 11 giờ sáng vẫn chiếm ưu thế. Phần lớn người Ý vẫn uống cappuccino vào buổi sáng và chuyển sang espresso vào buổi trưa hoặc buổi chiều. Điều này đặc biệt dễ thấy ở những thị trấn nhỏ hoặc những khu vực ít khách du lịch. Nếu bạn gọi cappuccino lúc 4 giờ chiều tại Rome, chắc chắn vẫn được phục vụ, nhưng khả năng rất cao là những người ngồi cạnh bạn đều đang uống espresso. Và điều đó đủ để cho thấy sự khác biệt trong văn hóa cà phê giữa người Ý và phần còn lại của thế giới. Vậy là có thể thấy, nếu mà quan sát bình thường, chuyện uống hay không uống một ly cappuccino sau 11 giờ sáng có vẻ rất nhỏ nhặt. Nhưng mà tìm hiểu rồi, chúng ta sẽ thấy đằng sau nó là cả một thế giới văn hóa. Đó là câu chuyện về thói quen ăn sáng, về quan niệm tiêu hóa, về lịch sử kinh tế, về niềm tự hào ẩm thực và cách người Ý giữ gìn truyền thống của mình. Ngày nay, Ý là một quốc gia hiện đại với hàng chục triệu khách du lịch mỗi năm. Nhưng ngay cả trong thời đại toàn cầu hóa, rất nhiều người Ý vẫn giữ những thói quen mà ông bà của họ đã làm từ nhiều thập kỷ trước. Chính những điều tưởng như nhỏ bé ấy lại tạo nên bản sắc rất riêng của đất nước hình chiếc ủng. Vì vậy, nếu ở một quán cà phê Ý, hãy thử quan sát những người xung quanh. Buổi sáng bạn sẽ thấy có rất nhiều ly cappuccino trên bàn, nhưng khi đồng hồ điểm 11 hoặc 12 giờ trưa, những chiếc cappuccino ấy dần biến mất và nhường chỗ cho những tách espresso nhỏ xíu. Đó không chỉ là một lựa chọn đồ uống, đó là một phần văn hóa của nước Ý đã tồn tại qua nhiều thế hệ và tiếp tục sống cùng người dân nước này cho đến tận ngày hôm nay. Nếu thấy thú vị, hãy nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn giờ xin được nói lời chào tạm biệt.